Chào bạn, chủ đề của video hôm nay là nhẹ nhàng hơn, chủ yếu là trải nghiệm tâm trạng riêng tư của mình. Cụ thể là tại sao mình làm nghề hoa Malaysia nhưng không có cảm thấy mình có tình cảm và bản sắc liên kết với văn hóa Trung Hoa. Đầu tiên là có mấy hội viên hy vọng mình nói về nghề hoa Malaysia. Khi bắt đầu mình cảm thấy rất ngạc nhiên tại vì dân số của nghề hoa Malaysia chỉ có 6 triệu, cũng không quan trọng lắm trong bất cứ lĩnh vực nào. Nhưng sau đó mình cũng hiểu biết có lẽ đó là vì gần đây có một ca sĩ nghề hoa Malaysia có tên là Nam Vi có đưa ra ca khúc chiêu đùa Tập Cận Bình. Thật ra Nam Vi cũng là giống với mình có du học ở Đài Loan, mình và anh ta cũng có bạn bè giống nhau, cho nên mình có thể tưởng tượng tâm trạng của anh ta. Mình từng có nhìn thấy một bình luận cho rằng sở dĩ mình phê bình Trung Quốc là vì mình là phê thân Đài Loan. Không chắc ông này có thể đại diện tư duy điển hình của người Việt không? Cụ thể là nghĩ rằng đối với người Hoa không thân Trung Quốc thì sẽ thân Đài Loan. Mình thấy tư duy này quá đơn giản, không chỉ ngây thơ, thậm chí có kiểu Trung Quốc. Nhưng mà mình cũng không thể đổ lỗi cho người Việt Nam. Thật ra đối với nhiều người Hoa họ cũng nghĩ vậy, nhưng mà mình thấy mình và Nam Vi đã thoát khỏi tư duy nhị phân này. Có lẽ đối với người Việt là gần đây mới biết tới sự tồn tại của Nam Vi, nhưng đối với người Malaysia, 16 năm trước anh ta đã nổi tiếng rồi. Tại vì khi đó anh ta đưa ra một ca khúc trêu đùa Malaysia, bài hát rất tục tiếu, chủ yếu là phê bình Malaysia có sự phân biệt chủng tộc, hiệu quả của chính phủ không tốt lắm. Sau đó anh ta cũng thực sự bị bắt và bị tố cáo. Sau đó trải qua nhiều chuyện, nói chung anh ta luôn luôn làm chuyện khiến xôn xao dư luận. Bây giờ nếu có ai hỏi Nam Vi rằng mày muốn làm gì? Tại sao luôn luôn đưa ra ca khúc chiêu đùa Trung Quốc? Mày là người Hoa, mày phản bội tổ quốc, mày thương Đài Loan, mày mơ cô mơ nữa. Mình tin rằng anh ta chắc sẽ cảm thấy buồn cười. Theo quan sát của mình, bắt đầu từ năm 2013, sau khi anh ta đưa ra album Asia Most Wanted, anh ta đã thoát ra tư duy tại Trung Hoa rồi. Anh ta đã không mãn nguyện bị định nghĩa thành một dân tộc cố định, có làm thở đưa ra nhiều ca khúc có bao gồm yếu tố của các quốc gia châu Á, ví dụ Thái Lan và Việt Nam, thậm chí hợp tác với nhiều nghệ sĩ của các quốc gia châu Á. Trong đó có một mục đích nhất quán, đó là kiếm tiền. Giống như mình bảo bây giờ, làm YouTuber chỉ là muốn kiếm tiền thôi, không có mục đích chính trị. Thật ra hồi trước Nam Vi cũng có hợp tác với nghệ sĩ Trung Quốc và đưa ra ca khúc liên quan đến vấn đề Trung Quốc. Ví dụ, Truy hướng phía Bắc, Phiêu sang北方là nói về những di công Trung Quốc làm việc ở Bắc Kinh. Cũng có trêu đùa giới giải trí Trung Quốc, ví dụ High Pitch, trêu đùa rằng trong những cuộc thi hát Trung Quốc, tuyển thủ là cạnh tranh hát cao độ mà không hát ca bình thường. Là sau năm 2021, vì anh ta đăng bài trêu đùa Taliban rằng nếu Taliban muốn làm chính quyền ổn định thì phải kiểm duyệt mạng xã hội và tẩy não người dân, tức là có mang mục đích khiến người Trung Quốc liên tưởng đến tình hình của quốc gia chính mình, cho nên bị cấm. Sau đó anh ta mới chính thức đưa ra ca khúc trêu đùa chính trị Trung Quốc. Mình đoán anh ta đã lên kế hoạch rất lâu rồi, đã biết mình nếu đăng bài như vậy chắc sẽ bị cấm, sau đó có thể thẳng thắn trêu đùa Trung Quốc. Nhưng mà anh ta là sau tháng 8 năm 2021 mới làm. Tháng 1 năm 2021 mình đã bắt đầu nói mỉa mai về Trung Quốc rồi, chỉ là không có ai quan tâm mình thôi. Tại sao mình nói mỉa mai về Trung Quốc? Là vì muốn lật đổ Đảng Cộng sản Trung Quốc? Là muốn thực hiện của dân chủ hóa Trung Quốc? Tất nhiên là không phải. Là vì muốn kiếm tiền. Nam Vi cũng vậy. Đều không có mục đích chính trị. Là khán giả tự mang mục đích chính trị và suy đoán người ta thôi. Trung Quốc sẽ biến thành như thế nào? Miễn là không có ảnh hưởng cuộc sống của mình. Thật ra mình là không quan tâm nhiều lắm. Là chuyên chế cũng được, dân chủ cũng được. Nhiều như chỉ là chỉ là vậy thôi. Nếu phải mình tôi thì không cần. Mình đoán Nam Vi cũng vậy, nhưng mà mình cũng thấy mình và anh ta đều từng có trải qua tâm trạng tương tự là tự nhận mình là một phần của văn hóa Trung Hoa, sau đó thấy rằng mỗi người đều có thể tự lý giải hay tưởng tượng một văn hóa Trung Hoa trong nội tâm, không cần đặc biệt đi phối hợp với một quyền uy nào đó. Bằng chứng là 16 năm trước, Nam Vi đã đưa ra một ca khúc có tên là Mua Language. Mua là quê hương của anh ta ở Malaysia, tại vì theo tiêu chuẩn của tiếng phổ thông, giọng nói tiếng Hoa của người Hoa Malaysia rất khó nghe. Mình cũng thấy thật sự khó nghe, cho nên đôi khi mình sẽ tự chỉnh sửa giọng nói để phối hợp với người Trung Quốc và người Đài Loan. Còn trong ca khúc này, Nam Vi thì chủ trương rằng ngôn ngữ chỉ có tính địa phương mà không có tính tiêu chuẩn, không cần phối hợp với giọng nói tiêu chuẩn của người Trung Quốc hay người Đài Loan. Thật ra bây giờ trong phỏng vấn của Nam Vi, trừ phi là truyền thông Malaysia, anh ta cũng không sử dụng giọng nói vốn có của mình, tại vì nếu không làm vậy, có lẽ người ta không thể nghe hiểu.
Dù sao mình tin rằng Nam Evi đã thoát khỏi đơ dối đại Trung Hoa rồi, nhưng mình không chắc anh ta có hoàn toàn giống với mình không. Mình là thấy nếu văn hóa Trung Hoa không tồn tại cũng không sao. Tiếp theo là câu chuyện của mình.